Chào mọi người, mình là Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những loài cây kỳ lạ nhất hành tinh, tưởng như chỉ có trong phim viễn tưởng nhưng lại hoàn toàn có thật. Những loài cây này không chỉ có ngoại hình siêu dị mà còn sở hữu những khả năng đặc biệt khiến bạn phải kinh ngạc. Từ cây ăn thịt côn trùng, cây chứa nước như một hồ nhỏ, đến loài cây có nhựa đỏ như máu. Nghe thôi đã thấy rùng mình rồi đúng không? Hãy cùng mình đi sâu vào từng loài cây để xem chúng khác biệt thế nào nhé. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu hành trình khám phá thế giới thực vật bí ẩn ngay bây giờ. Đầu tiên, hãy nói về cây Saxon Zombie Plant, một trong những loài thực vật kỳ lạ và ấn tượng nhất trên hành tinh của chúng ta. Cái tên cây Saxon nghe có vẻ rùng rợn, nhưng thực chất lại nói lên khả năng sinh tồn phi thường của nó. Trong thế giới thực vật, rất ít loài có thể chết đi sống lại một cách ngoạn mục như vậy, khiến nhiều người không khỏi kinh ngạc khi chứng kiến tận mắt. Loài cây này nổi tiếng với khả năng hồi sinh kỳ diệu, chỉ cần một chút nước, nó có thể biến đổi từ trạng thái khô héo, tưởng như đã chết, trở lại xanh tươi, tràn đầy sức sống chỉ trong vài giờ đồng hồ. Quá trình này không chỉ là một hiện tượng sinh học thú vị mà còn là minh chứng cho sức mạnh thích nghi của tự nhiên. Khi gặp hắn, cây cỏ lại, khô quặt như đã chết, lá cuộn tròn, màu sắc sẫm đi, ai nhìn cũng tưởng nó đã tiêu đổi. Thậm chí, nếu bạn nhấc một cây xác sống khô ngoài tự nhiên, cảm giác như đang cầm một cục rơm mục nát, không còn chút dấu hiệu nào của sự sống. Nhưng thực ra, bên trong, các tế bào của nó vẫn âm thầm chờ đợi cơ hội để hồi sinh. Điều kỳ diệu xảy ra khi cây được tiếp xúc với nước, chỉ sau vài giờ, thậm chí vài chục phút, bạn sẽ thấy những chiếc lá bắt đầu mở ra, màu xanh dần trở lại, và toàn bộ cây như bừng tỉnh sau một giấc ngủ dài. Tin tưởng này khiến nhiều người liên tưởng đến phép màu trong truyện cổ tích, nhưng đó lại là sự thật ngoài đời thực. Nhưng chỉ cần một cơn mưa hoặc được tưới nước, cây sẽ hồi sinh, bụng lá xanh tươi trở lại như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Quá trình này có thể lặp đi lặp lại nhiều lần trong đời sống của cây, giúp nó vượt qua những mùa hạn kéo dài mà không bị tổn thương nghiêm trọng. Loài cây này thường xuất hiện ở sa mạc Chihuahuan, Bắc Mỹ, nơi khí hậu cực kỳ khô cằn, ít mưa, nhiệt độ chênh lệch lớn. Đây là một trong những vùng đất khắc nghiệt nhất thế giới, nơi mà sự sống dường như không thể tồn tại. Tuy nhiên, cây xác sống lại phát triển mạnh mẽ ở đây, trở thành biểu tượng cho sức sống mãnh liệt của thiên nhiên. Để sinh tồn, cây xác sống phát triển khả năng ngủ đông kéo dài, chỉ cho nước để bừng tỉnh. Trong thời gian này, các hoạt động sống của cây gần như ngừng lại hoàn toàn, giúp tiết kiệm tối đa năng lượng và nước. Đây là chiến lược sinh tồn cực kỳ thông minh, cho phép cây vượt qua những giai đoạn khô hạn kéo dài hàng tháng, thậm chí hàng năm. Lá cây nhỏ, mọc dày, có lông min để hạn chế bốc hơi nước, toàn bộ cây cỏ cùm lại khi thiếu nước để giảm mất nước tối đa. Những chiếc lá này không chỉ giúp cây giữ nước mà còn bảo vệ các mô sống bên trong khỏi tác động của ánh nắng gay gắt và gió nóng sa mạc. Khi nước trở lại, các tế bào của cây hấp thu nước rất nhanh, phồng lên và khởi động lại các quá trình trao đổi chất. Nhờ cấu trúc đặc biệt của màng tế bào và các hợp chất bảo vệ, cây không bị tổn thương khi chuyển từ trạng thái khô sang trạng thái ẩm ướt, điều mà hầu hết các loài thực vật khác không thể làm được. Khả năng chịu đựng điều kiện khắc nghiệt của nó khiến các nhà khoa học liên tưởng đến sự sống ngoài hành tinh. Một số nghiên cứu còn cho rằng, nếu có sự sống trên các hành tinh khác, có thể nó cũng sẽ phát triển những cơ chế sinh tồn, tương tự như cây xác sống trên trái đất. Làm thế nào mà các tế bào cây không bị phá hủy trong trạng thái khô hạn kéo dài? Đó vẫn là bí ẩn lớn. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng, cây xác sống sản sinh ra các loại đường đặc biệt và protein bảo vệ, giúp ổn định cấu trúc tế bào khi mất nước. Tuy nhiên, quá trình này vẫn còn nhiều điều chưa được giải mã hoàn toàn. Không chỉ là một hiện tượng tự nhiên kỳ thú, cây xác sống còn trở thành cây cảnh độc lạ được nhiều người yêu thích. Nhìn thấy cây chết đi sống lại ngay trong nhà mình là một trải nghiệm thú vị, vừa mang tính giáo dục, vừa truyền cảm hứng về sức sống mãnh liệt. Nhiều người còn nuôi cây xác sống như cây cảnh độc lạ trong nhà. Họ chăm sóc, quan sát từng lần cây hồi sinh, cảm nhận được sự kỳ diệu của thiên nhiên ngay trong không gian sống của mình. Đó cũng là cách để nhắc nhở bản thân về ý chí vượt qua khó khăn, không bỏ cuộc trước thử thách. Bạn có nghĩ mình sẽ hồi sinh mạnh mẽ như cây xác sống khi gặp khó khăn không? Hãy thử tưởng tượng, mỗi lần vấp ngã hay gặp thử thách, bạn lại có thể bật dậy mạnh mẽ, tươi mới như cây xác sống sau cơn mưa. Đó chính là thông điệp mà loài cây này muốn gửi gắm đến chúng ta, luôn kiên cường, luôn hy vọng, và không bao giờ bỏ cuộc. Tiếp theo là sát thủ thực vật, Venus flytrap. Nhưng trước khi đến với loài cây ăn thịt nổi tiếng này, hãy cùng suy ngẫm về sức mạnh phi thường của cây xác sống, một minh chứng cho sự bền bỉ và khả năng thích nghi tuyệt vời của tự nhiên. Tiếp theo chúng ta sẽ khám phá một trong những loài cây ăn thịt nổi tiếng và kỳ lạ nhất trên thế giới, Venus flytrap, hay còn gọi là cây náp ẩm Venus. Đây là một sát thủ thực thụ trong thế giới thực vật, với khả năng săn mồi khiến ai cũng phải kinh ngạc. Dù chỉ là một loài cây nhỏ bé, nhưng Venus flytrap
lại sở hữu những chiếc bẫy cực kỳ thông minh và hiệu quả, khiến nó trở thành biểu tượng của sự kỳ diệu trong tự nhiên. Điều làm nên sự đặc biệt của Venus Flytrap chính là chiếc bẫy hình miệng với những chiếc răng sắc nhọn như hàm cá mập. Khi một con côn trùng vô tình chạm vào hai sợi lông cảm ứng nằm bên trong bẫy, chỉ trong tích tắc chưa đầy 1 giây, bẫy sẽ lập tức đóng sập lại, nhốt chặt con mồi bên trong. Cơ chế này không chỉ nhanh mà còn cực kỳ chính xác, khiến nhiều người không khỏi thắc mắc, làm sao một loài cây lại có thể phản ứng nhanh như vậy? Quá trình đóng bẫy diễn ra nhanh đến mức mật thường khó mà theo kịp. Nếu bạn quan sát bằng camera tốc độ cao, bạn sẽ thấy từng chuyển động tinh vi của các lá bay khép lại như một cái bẫy sắt. Đây là một trong những phản ứng nhanh nhất trong thế giới thực vật và là minh chứng cho sự tiến hóa tuyệt vời của loài cây này. Không chỉ vậy, Venus Flytrap còn có khả năng phân biệt giữa vật sống và vật vô tri. Nếu chỉ có một vật thể rơi vào bẫy mà không di chuyển, cây sẽ không đóng bẫy. Chỉ khi cảm nhận được chuyển động liên tục, như một con côn trùng đang cố gắng thoát ra, Venus Flytrap mới kích hoạt cơ chế đóng bẫy. Điều này giúp cây tiết kiệm năng lượng và tránh bị lừa bởi những vật thể không phải thức ăn. Sau khi bẫy đã đóng chặt, Venus Flytrap bắt đầu tiết ra các enzyme tiêu hóa mạnh mẽ, từ từ phân giải cơ thể con mới thành các chất dinh dưỡng dễ hấp thu. Quá trình này không chỉ giúp cây lấy được nguồn đạm quý giá mà còn giúp nó tồn tại ở những nơi đất cực kỳ nghèo dinh dưỡng, nơi mà các loài cây khác khó có thể sống sót. Quá trình tiêu hóa của Venus Flytrap kéo dài từ 5 đến 12 ngày, tùy thuộc vào kích thước và loại con mồi. Khi đã hấp thu hết dưỡng chất, chiếc bẫy sẽ từ từ mở ra, để lộ xác con mồi đã khô lại chỉ còn là lớp vỏ ngoài. Lúc này, gió hoặc mưa sẽ cuốn trôi phản xác còn lại, và chiếc bẫy lại sẵn sàng cho một cuộc săn mới. Venus Flytrap có nguồn gốc từ các đầm lầy ở Bắc Carolina, Mỹ, nơi đất đai rất nghèo dinh dưỡng, nhiều axit và thường xuyên ngập nước. Chính môi trường khắc nghiệt này đã thúc đẩy loài cây phát triển cơ chế săn mồi độc đáo để sinh tồn. Ngày nay, Venus Flytrap còn là biểu tượng của vùng đất này và được bảo vệ nghiêm ngặt trong tự nhiên. Không chỉ nổi tiếng trong tự nhiên, Venus Flytrap còn trở thành cây cảnh được ưa chuộng trên toàn thế giới. Nhiều người yêu thích sự độc đáo của nó và muốn tận mắt chứng kiến cách chiếc bẫy thần kỳ hoạt động. Tuy nhiên, việc chăm sóc Venus Flytrap cũng đòi hỏi sự kiên nhẫn và hiểu biết, bởi cây cần môi trường ẩm ướt, đất nghèo dinh dưỡng và ánh sáng phù hợp để phát triển khỏe mạnh. Các nhà khoa học trên khắp thế giới vẫn đang nghiên cứu để giải mã hoàn toàn cơ chế truyền tín hiệu điện sinh học khiến bẫy đóng nhanh như vậy. Một số giả thuyết cho rằng, khi lông cảm ứng bị kích thích, các ion điện tích sẽ di chuyển qua màng tế bào, tạo ra một xung điện khiến các tế bào cổ lại và bay đóng lại. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều bí ẩn chưa được giải đáp về tốc độ và độ chính xác của quá trình này. Bạn có muốn thử nuôi Venus Flytrap tại nhà không? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé! Nếu bạn từng chứng kiến cảnh Venus Flytrap săn mồi ngoài đời thực, chắc chắn bạn sẽ không thể quên được khoảnh khắc kỳ diệu ấy. Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì tiếp theo chúng ta sẽ khám phá cây máu rộng kỳ bí, một loài cây cũng không kém phần hấp dẫn. Hãy cùng mình đến với cây máu rộng, Dragon's Blood Tree, loài cây huyền thoại trên đảo Socotra, Yemen. Thân cây cao lớn, tán lá tỏa tròn như chiếc ô khổng lồ, nhưng đặc biệt nhất là nhựa cây đỏ tươi như máu thất. Khi cắt thân hoặc cành, nhựa đỏ chảy ra như cây đang chảy máu. Từ xa xưa đã được dùng làm thuốc nhuộm, dược phẩm và trong nghi lễ tâm linh. Nhựa cây máu rộng chứa nhiều hợp chất quý, có khả năng kháng khuẩn, chống viêm, được dùng trong y học cổ truyền. Cây có bộ rễ phát triển mạnh, bám trụ vững chắc trên mồm đá treo leo, tán lá rộng giúp thu gom sương mù làm nước uống. Hình dáng độc đáo và màu nhựa đỏ khiến cây máu rộng trở thành biểu tượng của đảo Socotra, xuất hiện trên bưu thiệp, tranh ảnh. Nhiều du khách vượt đường xa chỉ để tận mắt chiêm ngưỡng loài cây này. Bạn nghĩ sao về cây có thể chảy máu? Nếu có cơ hội, bạn có muốn đến Socotra khám phá không? Tiếp theo là lão già trương thọ Welwitschia mirabilis. Đến hoang mạc Namibia, bạn sẽ gặp cây Welwitschia mirabilis, lão già của sa mạc với tuổi đời hàng nghìn năm. Cây này chỉ có đúng 2 chiếc lá dài, mọc ra từ thân cây ngắn, tròn. 2 lá này không bao giờ rụng mà cứ dài mãi, có thể hơn 4 mét. Nhìn từ xa, Welwitschia như sinh vật ngoài hành tinh với hình thù vạn vẹo, kỳ dị. Thân cây phát triển thấp để tránh gió nóng, lá dày và dai giúp giảm bộc hơi nước, rễ ăn sâu hút nước ngầm và hấp thu sương mù. Nhờ vậy, cây sống sót qua những mùa hạn kéo dài khi mọi loài cây khác đều không thể trụ nổi. Welwitschia là biểu tượng quốc gia Namibia, xuất hiện trên huy hiệu, tem thư và sản phẩm du lịch. Cây cũng là đối tượng nghiên cứu của nhiều nhà khoa học vì tuổi thọ siêu khủng và khả năng thích nghi phi thường. Bạn có muốn sống dai như cây Welwitschia không? Comment cho mình biết nhé. Tiếp theo là bông hoa khổng lồ Rafflesia arnoldi. Hãy cùng tôi lạc vào rừng rậm Đông Nam Á, nơi ẩn chứa một trong những kỳ quan thực vật kỳ lạ nhất hành tinh, hoa Rafflesia arnoldi. Đây không chỉ là bông hoa lớn nhất thế giới, mà còn là một biểu tượng bí ẩn của thiên nhiên hoang dã.
Khi nở rộ, đường kính của nó có thể lên tới 1 mét, nặng hơn 10 kg, đủ lớn để khiến bất kỳ ai cũng phải kinh ngạc khi tận mắt chứng kiến. Hãy tưởng tượng bạn đang đi bộ giữa rừng rậm rạp, bất ngờ bắt gặp một bông hoa đỏ rực, to như chiếc mầm, nổi bật giữa nền xanh thẳm của lá cây và rêu phong. Đó chính là Rafflesia arnoldi, một gã khổng lồ thầm lặng giữa lòng rừng nhiệt đới Sumatra và Borneo. Tuy nhiên, đừng vội mơ về một mùi hương dễ chịu như các loài hoa khác. Rafflesia nổi tiếng khắp thế giới, không phải vì vẻ đẹp, mà vì mùi xác thổi cực kỳ đặc trưng của nó. Khi đến gần, bạn sẽ cảm nhận được một làn sóng mùi hôi nồng nặc, giống như xác động vật đang phân hủy. Chính mùi hương kinh dị này đã khiến nó được mệnh danh là hoa xác chết, một trải nghiệm mà không phải ai cũng đủ can đảm để thử. Điều đặc biệt là toàn bộ cây Rafflesia chỉ là một bông hoa khổng lồ, không có lá, thân hay rễ như các loài thực vật thông thường. Bạn sẽ không tìm thấy bất kỳ chiếc lá xanh nào, cũng không có thân cây vươn cao hay rễ bám sâu dưới đất. Thay vào đó, Rafflesia mọc trực tiếp từ thân cây ký trụ dưới lớp đất mực, với những cánh hoa dày màu đỏ cam, điểm xuyết những đốm trắng nổi bật. Nhìn gan, các cánh hoa như được làm từ sáp, dày và bóng, tạo cảm giác vừa kỳ lạ vừa cuốn hút. Khi hoa nở, mùi hôi thối lan tỏa khắp khu rừng, thu hút hàng loạt ruồi và bổ cánh cũng kéo đến. Những loài côn trùng này tưởng rằng chúng vừa phát hiện ra một xác động vật mới để chừng, nhưng thực chất lại trở thành người vận chuyển phần hoa cho Rafflesia. Chúng bò vào trong hoa, vô tình mang theo phần hoa từ bông này sang bông khác, giúp loài hoa kỳ lạ này duy trì nòi giống giữa rừng sâu. Rafflesia arnoldi sinh trưởng trong môi trường rừng mưa nhiệt đới ẩm thấp, nơi ánh sáng mặt trời bị tán xa qua tầng lá dày đặc, không khí luôn ẩm ướt và mát mẻ. Ở đây, gió rất yếu, nên việc phát tán phần hoa nhờ côn trùng là cách duy nhất để hoa sinh sản. Chính nhờ chiến lược mùi xác chết độc đáo này mà Rafflesia vẫn tồn tại qua hàng triệu năm tiến hóa, bất chấp điều kiện khắc nghiệt của rừng già. Vòng đời của Rafflesia cũng vô cùng đặc biệt. Hạt giống của nó cực kỳ nhỏ bé, phải len lỏi vào thân cây ký trụ, thường là các loài dây leo thuộc họ nhỏ Tetrastigma, để hút dinh dưỡng. Trong nhiều tháng, thậm chí nhiều năm, mầm hoa âm thầm phát triển bên trong thân cây, hoàn toàn không lộ diện. Chỉ khi đủ điều kiện, nụ hoa mới từ từ nhô lên khỏi mặt đất, chuẩn bị cho một màn trình diễn ngoạn mục. Nhưng khoảnh khắc rực rỡ ấy lại vô cùng ngắn ngủi. Một bông Rafflesia chỉ nổ trong khoảng 5-7 ngày, sau đó nhanh chóng héo rũ. Các cánh hoa dày bắt đầu chuyển sang màu đen, mềm nhũn và tan rã thành một đống sệt đen ngòm trên nền rừng ẩm ướt. Sự sống và cái chết của Rafflesia diễn ra như một vòng tuần hoàn bí ẩn, để lại dấu ấn khó phai trong lòng những ai từng chứng kiến. Ngày nay, Rafflesia arnoldi được xem là biểu tượng độc đáo của rừng nhiệt đới Đông Nam Á, đặc biệt là ở Indonesia, Malaysia và Thái Lan. Do môi trường sống bị thu hẹp và quá trình sinh sản khó khăn, loài hoa này đang được bảo vệ nghiêm ngặt trong các khu bảo tồn thiên nhiên. Các nhà khoa học và kiểm lâm luôn theo dõi sát sao từng bông hoa, nhằm đảm bảo Rafflesia không bị tuyệt chủng bởi tác động của con người. Đối với du khách, việc tận mắt nhìn thấy Rafflesia arnoldi nở rộ là một trải nghiệm hiếm có và khó quên. Nhiều người không khỏi tò mò, háo hức, nhưng cũng không ít người phải bịt mũi, nhăn mặt trước mùi hương đặc sản của loài hoa này. Nếu có cơ hội, bạn có dám thu ngửi mùi của Rafflesia không? Hãy chia sẻ cảm giác của bạn ở phần bình luận nhé! Và bây giờ, hãy cùng khám phá một gã khổng lồ khác của thế giới thực vật, cây baobab, thùng nước sống giữa lòng châu Phi. Chào mừng bạn đến châu Phi, quê hương của cây baobab, thùng nước sống vĩ đại nhất hành tinh. Thân cây baobab to khổng lồ, đường kính tới 10 mét, có thể chứa hàng chục ngàn lít nước bên trong. Trong mùa mưa, cây hấp thu và dự trữ nước vào thân, tạo thành kho nước tự nhiên khổng lồ. Khi mùa khô kéo dài, thân cây xếp xuống khi nước bị rút ra để nuôi sống chính mình. Nhờ khả năng này, baobab sống sót qua những năm hạn hán khắc nghiệt, trở thành nguồn sống cho cả động vật và con người ở châu Phi.